cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho mọi người cách để móc một chiếc túi dây rút đựng đồ cá nhân rất là tiện lợi. Đầu tiên, các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi. Noli sử dụng len jean Janat của Thổ Nhĩ Kỳ. Sợi len khá là nhẹ, khi móc không bị xù, khi giặt thì không bị phai màu. Tiếp theo, các bạn cần chuẩn bị một cây kim móc, kim 3mm đầu 5/0. Kế đến là một chiếc kim khâu đầu tù. Một chiếc đánh dấu hình kim băng. Một chiếc kéo để chúng ta cắt sợi len thừa. Và cuối cùng là một dụng cụ đếm dòng cầm tay. Giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi. Noli sẽ nói qua cho các bạn cách để thực hiện chiếc túi như thế này để các bạn dễ dàng hình dung trong quá trình làm. Đầu tiên là các bạn sẽ gây cho mình một sợi dây móc xích có chiều dài là 40 mũi móc xích. Sau đó thì chúng ta sẽ móc mũi kép đơn vòng tròn xung quanh dây xích đó. Các bạn sẽ móc 3 hàng mũi kép đơn làm cái phần đáy của chiếc túi. Sau đó thì lên bên trên chúng ta sẽ tiếp tục móc phần họa tiết. Và cuối cùng, sau khi đã móc xong cái phần thân chiếc túi rồi thì các bạn sẽ móc cho mình là 2 sợi dây móc xích như thế này. Chúng ta sẽ lồng vào và rút dây. Đầu tiên, các bạn gây cho mình một chuỗi gồm 40 mũi móc xích. Cách để tạo mũi móc xích như sau. Các bạn gập ngón tay lại. Sau đó thì vòng ngón út qua, lấy sợi len lên. Ở cái phần đầu ngắn, chúng ta sẽ dùng tay phải quấn một vòng ngược chiều kim đồng hồ. Quấn một vòng ngược chiều kim đồng hồ. Giữ lại ở cái điểm này. Sau đó thì chúng ta cho kim vào cái vòng tròn. Kéo qua. Thắt lại. Như vậy là chúng ta đã tạo được một nút thắt. Bây giờ các bạn sẽ thực hiện là 40 mũi móc xích. Sau khi tạo được một chuỗi gồm 40 mũi móc xích thì các bạn đã tạo được cái phần đáy của chiếc túi. Nếu như các bạn muốn chiếc túi nó rộng hơn thì chúng ta có thể gây nhiều mũi móc xích hơn. Nếu các bạn muốn túi hẹp hơn thì chúng ta có thể gây ít mũi móc xích hơn nhé. Sau khi gây xong 40 mũi móc xích, các bạn lên cho mình là 2 mũi móc xích nữa. Đây chính là chiều cao của mũi kép đơn. Các bạn lấy lên, đâm vào chân thứ 3 tính từ kim móc. 1, 2, 3. Đâm vào chân thứ 3 tính từ kim móc. Đi qua 2 vòng tròn trên kim. Đi qua hết 2 vòng tròn trên kim. Lấy lên, đâm xuống chân bên cạnh, kéo lên, đi qua 2 vòng tròn trên kim, đi qua hết 2 vòng tròn trên kim.
Như vậy là chúng ta đã thực hiện được 2 mũi kép đơn. Các bạn cứ làm tiếp tục như vậy cho tới khi hoàn thành được 40 mũi kép đơn. Tới đây các bạn đã móc được là 40 mũi kép đơn ở dây xích bên này. Giờ đến bên dây xích bên kia thì các bạn sẽ tiếp tục móc là 40 mũi kép đơn nữa. Chúng ta sẽ móc vào cái chân này. Các bạn sẽ kẹp luôn cái sợi len thừa để chúng ta khi móc sẽ không cần phải giấu len nữa. Chúng ta đang tạo được cái phần đáy của chiếc túi. Đây là mặt phải nhé. Và đằng sau này là mặt trái. Các bạn sẽ móc cho tới hết hàng. Khi nào chúng ta được thêm 40 mũi kép đơn nữa thì các bạn dừng lại. Nếu các bạn không tự tin là mình đã móc được đến mũi cuối cùng hay chưa thì các bạn có thể đếm cho mình từ đầu đến cuối. Nếu như đến mũi này mà nó là 80 mũi rồi thì thôi. Còn nếu như đến mũi này nó là 79 mũi thì các bạn cần phải tạo thêm một mũi nữa vào cái chân cuối cùng. Đây chính là phần đáy. Thì bây giờ các bạn cần phải trượt mũi. Các bạn đếm này, 1 này, 2 này. Chúng ta sẽ trượt mũi vào chân mũi thứ hai. Móc một mũi trượt, kéo qua, lên 2 mũi móc xích. Như vậy là chúng ta đã tạo được phần đáy của chiếc túi. Tiếp tục, các bạn sẽ móc cho mình 80 mũi kép đơn. Chúng ta để chúng ta phân biệt được khi mà chúng ta đến móc đến mũi cuối cùng, chúng ta móc một mũi trượt vào đây mà các bạn không nhớ được thì các bạn sẽ sử dụng cái đánh dấu này để gài lại cái vị trí điểm đầu của cái mũi. Đó, sau đó lấy len móc mũi kép đơn. Đây chính là hàng thứ hai. Khi mà móc thì các bạn sẽ đánh dấu. Đây là hàng số 2 nhé. Cứ mỗi một chân các bạn sẽ móc là một mũi kép đơn.
Tới đây các bạn nhớ là cái phần mũi trượt này này, một cái phần dây xích như này, nó không phải là chân mũi cuối cùng nhá, mà đây chính là chân mũi cuối cùng rồi. Và cái xích này là nó của cái mũi này. Thì các bạn sẽ gỡ cái đánh dấu ra. Sau đó thì chúng ta móc một mũi trượt, kéo qua vòng tròn trên kim, lên 2 mũi móc xích, lấy len đâm vào đúng chân đó. Sau đó thì các bạn lại dùng cái đánh dấu vào đầu của chân mũi. Chúng ta tiếp tục móc hàng số 3. Hàng số 3 thì tương tự hàng số 2. Hàng số 3 thì các bạn cũng sẽ móc cho mình là 40 mũi kép đơn bên này và 40 mũi kép đơn bên kia, là chúng ta đã hoàn thành được là 80 mũi kép đơn. Chúng ta sẽ được đáy túi gồm 3 hàng bên này và 3 hàng bên kia. Như vậy là sẽ được 6 hàng là đáy túi. Bây giờ các bạn sẽ tiếp tục móc cho mình họa tiết. Chúng ta lên là 2 mũi móc xích. Sau đó lấy len đâm kim vào chân của 2 mũi móc xích đó. Một mũi kép đơn. Đây được tính là mũi kép đơn đầu tiên. Các bạn sẽ móc họa tiết cho mình như sau. Chúng ta sẽ lên một mũi móc xích. Sau đó bỏ qua một chân, lấy len móc vào chân thứ hai, bỏ qua một chân này, móc vào chân thứ hai, một mũi kép đơn. Sau đó chúng ta lại lên một mũi móc xích, lấy len bỏ qua một chân, móc vào chân kế tiếp. Lên một mũi móc xích, lấy len bỏ qua một chân, móc vào chân kế tiếp. Các bạn lưu ý sau khi chúng ta móc một mũi kép đơn thì các bạn lên một mũi móc xích luôn, để tránh tình trạng là quên. Cái mũi móc xích này thì tương ứng với một chân mũi mà chúng ta bỏ qua, thì các bạn sẽ tạo được hình ô vuông thành họa tiết, hình ô vuông. Lên một mũi móc xích, lấy len bỏ qua một chân, móc vào chân kế tiếp. Lên một mũi móc xích. Như vậy là cứ cách một mũi chúng ta lại móc một mũi kép đơn. Các bạn sẽ móc lần lượt như vậy cho tới cuối hàng, là chúng ta đã kết thúc được hàng số 4. Tới mũi cuối cùng, các bạn lấy len bỏ qua một chân, móc vào chân kế bên, một mũi kép đơn, móc luôn một mũi móc xích. Sau đó thì chúng ta sẽ lấy cái đánh dấu này ra và trượt một mũi trượt vào chân đánh dấu. Lên 2 mũi móc xích, lấy len đâm vào chân 2 mũi móc xích đó. Ta được mũi kép đơn đầu tiên. Các bạn lại sử dụng cái đánh dấu đầu mũi vào.
Sau đó chúng ta lên một mũi móc xích tiếp. Tương tự, các bạn sẽ móc vào chân, vào đầu của mũi kép đơn, vào đầu của chân mũi kép đơn ở bên dưới. Thì chúng ta nhớ là các bạn cần phải lên một mũi móc xích này. Sau đó thì chúng ta đâm vào đầu của chân mũi kép đơn bên dưới, lên một mũi móc xích, tiếp tục lấy lên, đâm vào chân ở đây, móc một mũi móc xích luôn. Để tránh tình trạng quên thì sau khi mà các bạn thực hiện được mũi kép đơn thì các bạn móc luôn một mũi móc xích. Sau đó thì mới tìm cái điểm để chúng ta móc vào, thì chúng ta sẽ không bị quên. Móc luôn này, lấy lên, móc luôn một mũi móc xích, lấy lên, đâm xuống, móc luôn một mũi móc xích. Như vậy là các bạn có thể thấy là chúng ta sẽ tạo được những ô vuông thẳng hàng nhau đi lên như thế này. Các bạn sẽ móc cho mình tới hàng số 20. Cùng cái họa tiết như thế này, các bạn sẽ móc cho mình tới hàng số 20 nhé. Thì các bạn sẽ dừng lại. Sau đó thì chúng ta sẽ thực hiện một hàng mũi đơn để kết thúc. Các bạn sẽ móc, các bạn sẽ đếm lần lượt đến hàng số 20 thì chúng ta dừng lại. Móc tương tự họa tiết. Bây giờ thì các bạn đã thực hiện được là 20 hàng, gồm có 3 hàng mũi kép và 17 hàng mũi họa tiết. Tiếp theo ở hàng số 21, Noli sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tạo viền rất là đơn giản. Viền chiếc túi thì các bạn chỉ cần thực hiện mũi đơn. Bây giờ các bạn lên một mũi móc xích này. Chúng ta sẽ móc mũi đơn vào chân của mũi móc xích. Tại giữa, tại hình ô vuông này thì mình sẽ móc một mũi đơn. Tiếp tục móc một mũi đơn. Các bạn cứ móc một mũi đơn vào chân và một mũi đơn vào giữa hai mũi kép ở hàng dưới. Thì chúng ta sẽ thực hiện được là 80 mũi đơn. Thì các bạn sẽ kết thúc hàng. Đây các bạn sẽ móc vào đây này, rồi móc vào chân này này, móc vào giữa này, móc vào chân này, móc vào giữa này. Cách giấu sợi len thì rất là đơn giản như sau. Các bạn có thể thấy là chúng ta vừa thực hiện một hàng mũi đơn, thì bây giờ các bạn sẽ giấu cái sợi len này vào cái hàng mũi đơn này. Chúng ta sẽ đâm kim này vào cái mũi móc đơn. Các bạn cứ đâm vào thân cái mũi đơn luôn. Đó. Như vậy là chúng ta cũng không nhìn được cái sợi dây nó như thế nào. Bây giờ các bạn sẽ cắt sợi. Như vậy là chúng ta đã xong được cái phần thân của chiếc túi. Bây giờ các bạn để tạo được cái phần dây rút như thế này thì các bạn sẽ móc cho mình là 2 sợi dây mũi móc xích gồm có 80 mũi. Một chuỗi dây móc xích gồm 80 mũi. Thì là chúng ta sẽ móc 2 cái sợi như vậy.
chúng ta móc y như cái lúc mà mình khởi tạo mũi móc xích ấy. Thì bây giờ lúc đầu thì các bạn khởi tạo là 40 mũi móc xích. Thì ở đây cái sợi dây này nó sẽ chạy như thế này. Nó sẽ chạy từ đằng này này, nó vòng qua đây, rồi thắt lại ở đây. Thì nó là 80 mũi. Còn ở đây thì chúng ta sẽ luồn từ đây vào, vòng qua bên này là 80 mũi. Để thực hiện như thế nào thì bây giờ các bạn sẽ khởi tạo cho mình là 80 mũi móc xích. Các bạn sẽ móc hai cái cọng dây được khởi tạo từ 80 mũi bính này. Sau đó thì chúng ta sẽ thực hiện cái phần dây rút bằng cách như sau. Hai đầu dây thì các bạn thắt lại như thế này nhá. Thì bây giờ chúng ta sẽ dùng kim khâu này. Sau đó thì các bạn sẽ gập cái này lại này, mép này. Thì các bạn đếm này, 1, 2, 3, 4. Ở hàng thứ 4 thì chúng ta sẽ lồng cái sợi dây này vào. Thì chúng ta sẽ bắt đầu lồng như thế này. Phía này thì các bạn cũng như vậy, tương tự như vậy. Sau khi rút xong thì các bạn sẽ thấy là hai cái điểm như này thì bắt đầu chúng ta thắt lại, nút thắt lại. Các bạn sẽ thắt nút thắt lại, chặt lại thành một cái cục nhỏ nhỏ như này. Để làm gì? Để cái sợi dây nó sẽ không bị tuột. Sau đó thì chúng ta dùng kéo để cắt. Đối với sợi dây còn lại thì các bạn cũng làm tương tự như vậy. Chúng ta cũng dùng kim khâu lúc nãy thì chúng ta sẽ đi từ đây lại đúng không? Bây giờ thì chúng ta sẽ đi từ đây lại, đi từ bên này. Các bạn cũng đi vào như là đi cái sợi dây vừa nãy luôn.
Nếu mà các bạn thích cái sợi dây này nó đổi màu thì chúng ta có thể thực hiện kiểu nó sẽ nổi bật lên bên trên như này, thì các bạn có thể thực hiện cái sợi dây màu khác, ví dụ là màu trắng hoặc là màu vàng, thì nó sẽ nổi bật cái cọng dây này lên hơn. Rồi sợi dây bên này chúng ta cũng thắt lại. Các bạn lưu ý là chúng ta sẽ đi dây này, hai cái cọng dây nó sẽ cháo chiều nhau như này. Có nghĩa là một cái sợi dây thì nó sẽ đi từ đây, nó vòng qua. Đó, còn một cái sợi dây thì nó sẽ đi từ bên này, vòng qua. Thì nó cùng nằm ở trên một cái đường gân. Đó, thì các bạn có thể thấy là nó cùng nằm ở trong, cùng đi lên và cùng đi xuống, thì nó sẽ tạo được mấy cái vạch như thế này. Đó, sau các bạn rút lại. Chiếc túi thì chúng ta có thể để các cái đồ dụng cá nhân. Chị em đan móc thì có thể để kim khâu len này, dụng cụ đếm dòng, kéo, kể cả kim móc nữa. Rồi các bạn thắt lại. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong được một chiếc túi đựng đồ cá nhân rất là đáng yêu, giúp các bạn để các cái vật dụng của mình tránh làm rơi, làm mất, làm thất lạc. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Ấn vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!